anh Tín. Nghe được không Đạt? Anh nghe rõ không ạ? Nghe tốt Đạt ơi. Em xin phép anh 1 phút để giới thiệu anh với các chị em có Việt Nam có mặt trong buổi Zoom ngày hôm nay. Xin chào toàn thể anh chị em nhà mình. Anh chị em nhà mình đang nghe rõ tôi nói, có thể cho xin số 5 được không ạ? Hiện tại thì cố vấn tài chính của TST của chúng ta đã có mặt ở trong phòng Zoom rồi. Anh ấy tên là Lê Đức Tín. Anh ấy là người Mỹ gốc Việt. Trong con người anh ấy thì có 60% là văn hóa Mỹ và 40% là văn hóa Việt. Bởi vì là anh ấy sống ở Mỹ quá lâu rồi. Nói tiếng Việt bây giờ nhiều khi là không sõi bằng tiếng Mỹ. Và tôi với anh ấy là người Việt, nhưng mà nói chuyện thì nhắn tin thì toàn bằng tiếng Anh. Tôi có yêu cầu anh học tiếng Việt, nhưng mà anh ấy bảo là khi nào mà đoàn Việt Nam mà qua đến Mỹ thì lúc đấy anh mới bắt đầu học tiếng Việt. Và cũng xin thưa với tất cả anh chị em nhà mình, với tôi thì anh ấy là một người bạn, là một người thầy và là một cái cánh cửa để chúng ta bước ra thế giới một cách rất là tự tin. Và ngày hôm nay thì anh ấy có mặt ở đây. Trước khi mà chúng ta gặp gỡ đại diện của Học viện Hàng không thì anh Tín sẽ có một đôi lời giao lưu cùng với tất cả anh chị em chúng ta. Tôi xin giới thiệu thêm một chút nữa. Anh Tín có thể nói là, tôi dùng một từ dân dã ở Việt mình là dân tài chính chuyên nghiệp, là tài chính forward. Anh ấy là cựu học viên của cái ngôi trường đã sản sinh ra nhà đầu tư huyền thoại Warren Buffett. Và hiện tại anh đang là cố vấn tài chính của rất nhiều các cái tập đoàn lớn ở Việt Nam cũng như là Trung Quốc. Và cái cách thức mà đưa một cái công ty mới như TST của chúng ta có thể lên được sàn chứng khoán của Mỹ thì hoàn toàn nằm trong cái tầm tay của anh ấy. Tôi chưa dám nghĩ đến cái việc chúng ta có thể lên được sàn chứng khoán của Mỹ, nhưng nếu như chúng ta đủ nội lực thì toàn bộ cái lộ trình và cách đi như thế nào thì chúng ta đã có một cái người bạn, một cái người thầy cố vấn chúng ta từng những bước đi một. Và ngày hôm nay tôi nghĩ rằng là TST của chúng ta vô cùng may mắn có những người hướng dẫn chúng ta, có những người hỗ trợ chúng ta. Thì tôi muốn là toàn bộ cái cộng đồng chúng ta có mặt trong buổi Zoom ngày hôm nay dành một cái lời chào thân ái với một người Việt mình đang ở bên Mỹ, một người thầy của chúng ta, bằng một số 10, một điểm 10, một điểm 10 cho tất cả chúng ta có thể cho số 10 để chào đón anh Tín của chúng ta. Và bây giờ tôi xin được nhường mic lại cho anh Tín ạ. Cảm ơn Đạt, cảm ơn các bạn. Đạt nói mình nghe mình rất là hãnh diện. Cảm ơn Đạt nhiều. Thì kinh nghiệm của mình thì ở phố Wall thì nói chung là mình làm từ hồi ngày mình ra đại học tới mình lên cao học, rồi mình về châu Á cũng làm bên tài chính thì rất là nhiều. Mình đã từng tư vấn cho những công ty và từng làm chức vụ ở những ngân hàng thế giới và vài công ty lớn ở Việt Nam. Thì hy vọng sau này khi mà mình gặp mặt thì mình sẽ chia sẻ nhiều hơn. Tại vì khoảng chừng 6 phút nữa là Eric, là Director of Pilot Development, anh ta là giám đốc huấn luyện phi công của hãng Aerogard, sẽ lên, cho nên thôi mình cũng nói tóm tắt về những cái tiêu chí mà Đạt mình muốn chia sẻ với các bạn ở đây. Thì cái đầu tiên là mình với Đạt đã hợp tác để đưa 2 trường học viện hàng không nổi tiếng về châu Á, một là Sierra, hai là Pan Am, để huấn luyện các học viên ở từ châu Á. Thì 5 năm qua mình đã từng đưa những học sinh từ Trung Quốc, Việt Nam và Hàn Quốc qua bên Mỹ và để học tại 2 trường Sierra và Pan Am để đào tạo thành phi công. Không những là phi công mà họ còn đào tạo thành gọi là giáo viên bay. Thì giáo viên bay nó có 3 cấp, cái cấp cao nhất là multi-engine flight instructor, và hơn nữa là học viên của mình học khi ra trường là được thực hành tới 1.500 giờ bay, và họ được những công ty hãng máy bay lớn của thế giới để recruit, là mướn về để làm phi công cho họ. Cái thứ hai nữa là Đạt và mình cũng có chia sẻ về cái tầm nhìn là trong thời chừng 3 tới 5 năm nữa thì hy vọng chúng ta có thể đầu tư và mua được một cái học viện hàng không ở Mỹ
để đào tạo chuyên cho học viên từ châu Á, especially là ở Việt Nam, chăm chú vào ở Việt Nam. Và cái cuối cùng là có những cái chương trình, những cơ hội mà có thể mình làm những cái nhịp cầu của từ Việt Nam và Mỹ. Thì chẳng hạn giống như Đạt và mình đã làm việc với một cái công ty chuyên xuất khẩu tôm hùm tự nhiên lớn nhất ở Mỹ về châu Á để đem về Việt Nam và có thể và cuối cùng Đạt cũng muốn kêu mình nói rằng là hy vọng tất cả các bạn có thể qua Mỹ để tham dự và gọi là tìm hiểu thêm về nước Mỹ và tìm hiểu thêm về những cái học viện hàng không mà mình đang kết nối và những cơ hội để mình làm việc với nhau. Anh có thiếu gì nữa không Đạt? Hello anh. Nghe Đạt ơi. Anh ơi, cái việc mà sau khi dịch Covid ấy ạ. Đúng rồi. Cái việc mà tức là với người Việt mình đi sang Mỹ thì đi du lịch thì em không nói. Nhưng mà đi du lịch thì nó cũng đã khó khăn rồi, Trường nói là để mà đi sang Mỹ tham quan một cái học viện lớn như bên Mỹ. Thì cái việc này nó có khó khăn không ạ? Bởi vì nói thật là em chưa được đi Mỹ bao giờ. Không có khó là đây. Không có khó. Mỗi năm Đại sứ quán Mỹ và lãnh sứ quán Mỹ ở Việt Nam mình cho hơn 100.000 người Việt qua Mỹ để du lịch. Và như năm 2018 anh có gửi thông tin cho Đạt đó, là hơn 16.000 sinh viên của Việt Nam mình qua Mỹ để du học. Cho nên là không có khó. Nói chung là phải có đúng cách để mình xin visa, phải có đúng thư mời và phải có đúng những cái gọi là mục đích để đi qua Mỹ. Nếu như mà có cái thư mời của học viện như vậy thì cái việc đi lại, cái việc mà các cái thành viên của cái, em dùng một cái từ là cái team của em đi sang bên Mỹ thì nó có dễ dàng hơn không ạ? Không khó, quan trọng là mà cái học viện mời do mình đưa ra mà tiêu chí, mà chẳng hạn mời anh Đạt qua Mỹ để tham quan trường của tôi, để hiểu thêm trường của tôi và để giải thích cho sinh viên ở Việt Nam. Nói chung là cái cách mời thì là cho cái học viện nó sẽ viết và mình sẽ giúp học viện đưa những cái ý đó ra. Tại là mình đã từng làm cái này cho những phụ huynh của học sinh qua bên Sierra và Pan Am để tham dự. Và hơn nữa mình cũng đã làm cho cục hàng không miền Nam để qua Pan Am để huấn luyện thêm những lớp mà gọi là special courses, tiếng Việt mình là chuyên môn, chẳng hạn giống như những lớp về tham khảo về quản lý đường bay, gọi là dangerous goods, giống như là những hàng hóa mà nguy hiểm, họ quản lý như thế nào, họ đều qua bên Pan Am để học và nâng cao trình độ. Chốt lại một cách ngắn gọn là nếu như em có khoảng 20 thành viên sau khi dịch Covid, anh em chúng em muốn sang Mỹ một chuyến thì anh có sắp xếp được không ạ? Hy vọng, mình không dám hứa 100%, thì mình nói thẳng đi. Thì ví dụ 20 người đi, 20 người xin thì mình nghĩ chắc chắn là ít nhất là 10 người được. Chứ còn nếu mà mình nói mà chắc chắn mà gọi là 20 người được thì mình không hứa. Nhưng mà những cái kinh nghiệm mình đã làm thì không có khó Đạt ơi. Nói chung là không có, mình chưa có thấy mà gọi là một cái học viện giống như Pan Am, Sierra, Arizona mời mà bị từ chối. Em hỏi thêm là nếu như sang đấy thì đi tham quan học viện thì các anh em bọn em được tham quan cái gì ạ? Có được ngồi thử lên máy bay lái không anh? Được, mình bố trí chắc chắn, học cái đó là mình hứa được, chắc chắn giống như là cái video. Cái đấy chắc chắn. Qua được tới học viện là mình sẽ chắc chắn bố trí cho những, nhất là mình đưa học viên Việt Nam mình, gọi là giáo viên bay để lái cho được các bạn đi một vòng là ok. Anh có cách nào mà khoảng độ 10 anh em đi Mỹ mà khoảng 5 ngày sau về có bằng phi công không ạ? Có bằng giả. Ok, xin phép cộng đồng nhà mình là chúng ta giao lưu một chút bằng cái sự thoải mái để cho cái không khí làm việc của chúng ta ngày hôm nay nó thực sự là thoải mái.
Anh chị em nào đồng ý với tôi quan điểm là một cái sự hưng phấn và vui vẻ nhất trong buổi Zoom ngày hôm nay? Cho nó xin số 6 được không ạ? Cảm ơn các anh em. Có một cái nữa mà em muốn hỏi anh về cái việc là cho mình chắc chắn mình đặt coi chừng có thể Eric join đó là có thể có bị lock không đạt, giống như hồi nãy mình bị á. Ok ạ. Thế thì anh chờ em một chút để em mở cái Nha. phòng Zoom. Eric Noel đúng không ạ? Đúng rồi. Ok ạ, để em có thể bật mic cho anh ấy và anh có thể giới thiệu anh ấy với các thành viên ở tại Việt Nam không ạ? Được, nhất định. Hi guys. Hello Eric. How are you, sir? I'm doing well. Thank you for joining, Eric. Eric, we have 92 people, members online, waiting to hear. And we also first thank you for taking the time and waking up early to speak with us. So they are all very interested in learning more about AeroGuard. Fantastic. And actually, I was just thinking, I have kind of like a little bit of a presentation that I can show. I can switch over. Right now I'm on my iPad, but I can connect and then connect on my laptop real quick. And then if you want, I can share the presentation and kind of through the different pieces if you'd like. That would be great. That would be great. Okay, I'll disconnect here real quick and I'll reconnect from my laptop so I can share the presentation, okay? That would be great. Các bạn ơi, Eric sẽ quay lại và dùng laptop của anh ta để làm cho ta một cái bài thuyết trình về Học viện Hàng không AeroGuard. Anh Tín ơi, anh có thể cho anh Eric bật cái cam lên, nhờ anh Eric bật cái cam lên và say hello, xin chào với cộng đồng nhà mình. Eric sẽ làm tại Eric đang chuyển qua cái laptop á, cho Eric xin 2 phút. Dạ. Từ lúc gặp anh Tín ở Sài Gòn cho đến bây giờ hình như là em thấy là vì Covid nên anh trẻ ra và đẹp trai hơn. Cảm ơn Đạt. Cảm ơn Đạt nhiều. Nói chung là mình suy nghĩ nhiều quá cho nên nó bớt già. Dạ. Không biết Đạt có gửi những cái thông tin về AeroGuard cho các bạn ở hôm nay chưa Đạt? Nhà mình thì được xem video rồi anh ạ. Xem các video giới thiệu về AeroGuard rồi ạ. Thế thì hay quá. Hay quá. Mình chắc các Đạt cũng chia sẻ với các bạn là mình là được độc quyền của AeroGuard để gọi là marketing cho những cái dịch vụ của AeroGuard ở Trung Quốc, Việt Nam và Thái Lan. Tại sao lại là Thái Lan anh? Thái Lan nó cũng giống như Việt Nam mình thì nó đi trước mình khoảng chừng 20 năm. Nhưng mà cái vấn đề với Thái Lan là nó cũng giống như cái hiện giờ Việt Nam mình là cái ngành phi công cũng ít là người biết. Thì những cái trường mà huấn luyện ở Thái Lan, họ huấn luyện học viên của họ nhưng mà không có đủ chất lượng để những hãng máy bay lớn muốn. Có một bài báo mà từ gọi là báo của gọi là Bangkok News, là một bài báo rất là có danh tiếng ở Bangkok. Họ đăng cách đây 1 năm, họ nói có hơn 1.000 học viên của Thái Lan học ra có bằng phi công của Thái Lan ra, nhưng mà những hãng hàng không thế giới không dám mướn, tuy rằng thế giới đang thiếu phi công, tại vì họ đều nói rằng là không đủ chất lượng. Chẳng hạn giống như có nhiều bạn đi học mà không biết rằng là cái thời gian bay rất là quan trọng. Thì từ cái học để mình vào học mà tới ra, tới thậm chí là được bằng giáo viên bay luôn, thì mình bay không quá 265 giờ, 270 giờ. Như cái chương trình của mình là 270 giờ là cao nhất rồi. Thường là những cái chương trình khác là khoảng chừng 240 giờ, 230 giờ thôi. Thì thứ nhất là mình thiếu giờ bay là mình sẽ không có gọi là đủ khả năng để mình thi đậu.
Cái thứ hai nữa là một khi mình ra có bằng rồi, mình phải tiếp tục gọi là mình thực tập cho tới khoảng chừng 1.000 giờ hoặc 1.500 giờ bay, thì những hãng lớn họ mới có gọi là cái sự lòng tin để họ hướng mình về để bay cho họ. Thì Eric join rồi đó, Đạt ơi. Hello Eric. Yes, I'm here. Can you hear me? Yes, we can hear you. Eric, can you hear me okay? I can hear you good. We can hear you well. Can you say hi to everybody? They want to see your handsome appearance. Okay, I think we can do that. There Hello, we go. Eric. Hey, everybody. Eric, thanks for joining us. Do me a favor, Eric, as you go through the presentation, speak slowly so I can translate for people whose English is not their first language. Sure. No, I will. We can just do it in small chunks, okay? We can just do a little bit at a time, and then I'll just pause, and then you can translate, and then we can move on, okay? That'd be great. Take it away, Eric. Thank you. All right. So I need to go like this and like this. Hold on one second. Good. Okay, so can everybody see my screen okay? Yes. Sound like a yes, Eric. All right, perfect. So sounds good. So what I'll do is, this is kind of a general overview of our organization and how we currently conduct operations right now. So to kind of get things started, we'll see things a little bit higher level. So just talking about us as an organization, we currently have about 145 instructors on staff. And then we have our own maintenance repair station, and so we employ actually closer to about 300 employees at this point in time. Also, this number is not including our other students from campuses abroad, but we have about 550 students as of right now. But as you can see, Eric, we generally do a lot of operations. You want to pause a little? Let me do the translation before. Yeah. Okay. Sure, okay. sure. Thì Eric trình bày là hiện giờ Eric có hơn 145 giáo viên bay để dạy học sinh, hơn 500 học sinh, và có khoảng chừng hơn 300 người để ở tại Eric để hoạt động tại Eric để giúp học sinh và để làm cái đào tạo học sinh để thành phi công và thành giáo viên bay. Good, Eric. All right, yeah. So, as you see, it talks a lot about kind of our operations, and you see this figure of flight hours that we typically fly, and I think it's really a result of the fact that all of our students and all of our instructors are all full-time, right? This is basically all they do. And so what you're going to kind of consistently see as a theme here is AeroGuard is really about producing airline pilots, right? That's our main focus. And we predominantly partner with airlines and companies that are on the same track. They want us to develop professional pilots for them. 300 nhân viên làm AeroGuard là đều làm là gọi là full time, là không có làm gọi là part time, là bán giờ. Cho nên là cái những họ muốn Eric muốn nói rằng là những người làm ở đây và AeroGuard là đều tập trung hết để vào để huấn luyện học viên để thành phi công
cho những hãng máy bay lớn, và Air Guard chỉ partner là chỉ kết hợp với lại những hàng không lớn và những học viện hàng không lớn ở nước ngoài để huấn luyện phi công. Yes, Eric. Good. Okay. And so we'll kind of work on each of these here. Okay, so this is a lot of kind of the similar piece to this, just talking a little bit more about some of the details. And really, I think the couple of things that stand out to me here are two major elements. One is our student to instructor ratio. So as I had said, we have full-time training, and so in order for students to stay on target and continue to move through the course, it's important that they have the opportunity to fly consistently. So we have this pretty standardized student to instructor ratio, which allows students to fly missions almost every day. They could potentially fly missions because an instructor can typically do 4 missions in a day. Theo cái quan trọng mà những cái trường mà nó đưa ra thì có nhiều cách để gọi là so sánh. Mà cái so sánh quan trọng nhất ở đây là các bạn có thể thấy là ở Air Guard 4 học sinh tới với một người thầy, nghĩa là một người thầy chỉ dạy 4 học sinh thôi. Cho nên đó là cái sự chú tâm cho học sinh, và cái sự quan tâm đó giúp cho học sinh được gọi là học nhanh hơn và học gọi là sao ta hiểu hơn, và có nhiều thời gian để gọi là hỏi và để thắc mắc những gì mà học sinh có thể gọi là học không hiểu. Yes, Eric. Okay, and then the second main element that I think comes out here is about our repair station. So we do all of our own maintenance in-house. What that means then is we have the ability to control when aircraft are down and when they can return to service. And so this just means that the majority of our fleet is operational all of the time, and it allows for us to kind of keep control over the quality of aircraft that we get to fly and the uptime of those aircraft. Cái điều quan trọng thứ hai là những máy bay để cho học viên và thầy giáo ở đây huấn luyện và học là đều được Air Guard, một đội ngũ gọi là sửa chữa ở Air Guard hết, cho nên là Air Guard bảo đảm về được chất lượng của máy bay, được bảo đảm về gọi là cái quy trình sửa chữa và thời gian sửa chữa để cho học sinh và thầy giáo có đủ dụng cụ để học và thực dụng để học đúng cái chương trình và thời gian bay. Yes. Good. Okay. Yeah, excellent. So a little bit more about our operations and how we kind of structure our operations. And so what I think is important here is we tend to operate more like an airline and less like a traditional flight school. And we can talk about some of those things, but Tin, you want to start with that? Cái mà quan trọng thêm nữa ở đây là Air Guard, cái cách quản lý Air của ở học viện hàng không Air Guard là giống như một hãng hàng không, chứ không phải là một cái học viện bình thường. Yes. Yeah, so part of that is a few different things. One is how we run our operations. So when we talk about how we actually fly our aircraft, we're highly proceduralized, just like the airlines, right? With various call-outs and procedures that we have to follow for all of our maneuvers. So all students and all instructors have to follow the same process for everything that we do in all of our flights. And this is sort of the first step in ensuring safe operations. Cái cách mà hoạt động giống như một cái hãng hàng không là nó sẽ có rất là nhiều quy trình, và cái quy trình này nó sẽ giúp cho thứ nhất là cho những học sinh họ
học làm quen với cái cách những hàng không hoạt động như thế nào. Và cái quan trọng hơn nữa là nó sẽ bảo đảm sự an toàn cho học sinh và cho phi công và cho mọi người ở trong lúc bay. Yes. Good. So to kind of elaborate a little bit further on that point is how we standardize our flight instructors, right? So some of our instructors, we are graduates of our own program, and other instructors we may have hired from the outside. And in either case, an instructor has to go through what we call a standardization course before they are authorized to fly with our students. If they're hired from the outside, that course takes about a month for them to get through. And if they're an internal hire, it takes about a week or 2 weeks to get through. Tất cả những giáo viên bay ở Air Guard là có hai thành phần. Một là họ tự đào tạo. Thì những người mà đã được tự đào tạo ở Air Guard và để dạy ở Air Guard thì họ phải học một cái lớp gọi là cái lớp gọi là để cách theo quy trình, cái cách để theo quy trình. Tại những cái quy trình này giống như nãy mình nói đầu tiên là họ rất quan trọng ở Air Guard là phải theo cái quy trình giống như ở những hãng máy bay lớn. Và nếu mà những giáo viên mà họ mướn từ ở ngoài vào thì họ cũng phải học những cái lớp quy trình đó là với thời gian là 1 tháng họ mới được dạy. Thì tất cả giáo viên một khi qua những cái lớp quy trình đó thì họ đã biết cái cách theo cái quy trình ở Air Guard để dạy cho học sinh và bảo đảm sự an toàn cho tất cả mọi người. Yes. Good. And in addition, because we run an operation that runs pretty much 24/7, like an airline, we have specific crew scheduling and these rest rules. And so we refer to this internally as what we call our duty day. And this just limits the amount of time someone can conduct operations, whether they're a student or an instructor, within a given 24-hour period. Tại vì trường Air Guard, học viện hàng không Air Guard là theo quy trình của một hãng hàng không, cho nên là họ có giờ bay 24/7. Thì theo cái cách quy trình đó họ cũng phải gọi là họ quản lý những người mà tập bay, huấn luyện bay và bay để họ bảo đảm là những người đó họ không có bay quá cái thời gian mà để gọi là họ có gọi là sức khỏe, chứ đừng có bay nhiều quá để gọi là tới hồi để xảy ra tai nạn. Yes. Great. And then sort of the last point in the bottom right there, it discusses how we handle student pilot solo operations. And so that is a fairly complicated process for us. We ultimately have what we call a duty CFI or duty flight instructor, and they don't conduct any training. Their whole job is simply to monitor students that are on solo activities. And so that way, even though there's only one person in the plane, ultimately there's a lot of monitoring that's happening and tracking and the ability to communicate so that we can kind of be the big brother and watch out for them as well. Một cái quan trọng nhất của cái sự huấn luyện bay là cái bạn thấy ở cái cuối cùng là quản lý học viên để họ bay solo, là bay một mình. Thì cái quy trình bay một mình đó nó rất là quan trọng. Một khi học viên họ học rồi, họ đã bay với những giáo viên lúc rồi, thì lúc nào trong thời gian học họ cũng có hai người, một là giáo viên và một là học viên bay cho một chiếc máy bay. Nhưng mà để được mà ra trường thì trong cái quy trình của chẳng hạn như của mình là phải có bay ít nhất là 5 giờ bay một mình. Thì cái đó là cái lúc mà gọi là nguy hiểm nhất mà gọi là quan trọng nhất cho một học sinh. Thì trong cái thời gian mà học sinh họ bay một mình như thế thì ở Air Guard lúc nào cũng có một người gọi là giáo viên bay, họ quan sát học sinh đó và lúc nào cũng có gọi là để nói chuyện với học sinh đó để học sinh đó được bình tĩnh và bay
bay đúng hết giờ bay và bay về để đạt được cái bằng phi công. Yes. Good. Okay. And so we can kind of move on a little bit. This once again talks a little bit more about kind of our processes and procedures. I think one of the biggest pieces to this is a few things. One is, as you see in the image, we have kind of designated areas with designated altitudes and limitations as far as practice areas are concerned, where we can practice maneuvers. And I think that lends itself a lot, once again, to kind of how we ensure both quality of training and the safety of training that we provide. Thì cái bản đồ ở trên đó là nó nói cho bạn biết là cái khu vực đó là khu vực mà Air Guard Học viện Không được nhà nước Mỹ cho để thực tập cho học viên thực tập, cho nên cái khu vực đó rất là an toàn và không có những máy bay lạ ở ngoài vào để gọi là quấy rối những sự gọi là thực tập của các học sinh ở Air Guard. Yes. Very good. Also, this speaks a little bit to our dispatching procedures as well. So, two parts to that. One is before every flight, a student and an instructor have to complete a lot of paperwork. But as part of that paperwork, we have what is known as a risk assessment, which is just our way of grading how much risk we are adding to the flight. Like a lot of factors such as how tired you are, how much rest you've gotten previously, or last time that you ate, or experience in the aircraft, or these kinds of things all factor in to a score for each flight. And we have to ensure that that score is low enough that it is a low enough risk for the flight for it to launch. Trước khi một học viên và một giáo viên bay họ lên họ thực tập, hay là hoặc giáo viên học viên bay họ bay một mình, thì tất cả họ đều phải có gọi là làm tờ khai rất là kỹ càng. Thì cái quan trọng nhất là trong những đó có những câu hỏi như là hôm qua anh ngủ được mấy tiếng đồng hồ, anh ăn bao nhiêu, anh có khỏe không, anh trong người anh có bị nóng hay không. Tất cả những câu hỏi đó phải được trả lời, và những cái trả lời đó được phân tích là cái chế độ nguy hiểm của cái chuyến bay đó là cao hay là thấp bao nhiêu. Thì cái quan trọng là nếu một cái con số đó mà nó ra là cao quá thì họ sẽ không được bay, họ sẽ chờ một ngày hôm sau là một bữa khác. Cho nên cái đó là cái sự quy trình mà gọi là nó bảo đảm sự an toàn cho học viên bay và giáo viên bay ở Học viện Hàng không Air Guard. Yes. Good. And then the last piece to that is also around that safety stop program. And what this means is anyone can stop a flight for a reason at any time, right? So if I notice that there's a student that looks really tired, I see him trying to ramp out for a flight, I can go to dispatch and say, we're going to safety stop that flight because I don't feel like they're safe, right? And we can do that across the board. Anyone in the organization can safety stop any flight for a reason that they deem fit. Cái quan trọng nhất là có cái gọi là cái safety stop program ở trong cái slide này là bất cứ một người nào mà thấy một giáo viên bay hay là một học sinh khi mà họ lên máy bay mà họ cảm thấy rằng là cái người phi công đó nhìn không có khỏe, hay nhìn mệt, hay là bệnh, họ có thể kêu người đó gọi là không được bay và để một bữa khác bay. Cái đó rất là quan trọng, nó sẽ làm cho cái sự an toàn của học viên và tất cả mọi người ở trong học viện. Yes. Good. This just speaks to those certifications, and once again, I don't know. We've talked about this a little bit. We are approved to conduct flight training, obviously, and we're also an approved
repair station, as I had mentioned, which means we're FAA approved to conduct maintenance. And then we're obviously approved to do immigration and TSA requirements for foreign students, as well as our transportation service is also Department of Transportation approved. Outside of that, I think this just lends itself to some of those certifications we have to have in place in order to conduct business the way that we do. Học viện hàng không Air Guard được nhà nước Mỹ, cục cục hàng không Mỹ và tất cả những là những cục và bộ liên quan tới ngành hàng không được tất cả những giấy phép đó để hoạt động sửa chữa máy bay và nhận học viên từ nước ngoài, cho nên là nó là một học viện hàng không rất là hoàn chỉnh và đầy đủ giấy phép để thực hiện những cái lớp mà học viện đã đưa ra cho về tới học sinh. Yes. Good. So this just talks a little bit about our fleet. We have about 45, actually we just got delivery, so it's 45 Archers and actually 16 Piper Seminoles in our fleet right now. So right around 60, 65 aircraft with the Cessnas that we operate. And actually that number is specific to here in the Arizona campuses. So if you include the campuses in Florida and Texas and California as well, this number is slightly higher. It's about a total of about 80 aircraft or so. Riêng học viện hàng không Air thì có 4 chi nhánh, thì cái chi nhánh ở Arizona là có hơn 65 máy bay để cho học sinh học và thực tập. Và nếu mà cộng lấy 3 chi nhánh ở Texas, Florida thì có hơn 80 chiếc máy bay để cho học viên học và thực tập. Yes. Good. That's same deal. I can get you some more information about the other campuses as well. But in essence, of all the campuses, we have now a total of 5 campuses across the United States. And this has grown a little bit since then. So we have repair stations at or maintenance hangars at each of those locations. We have classrooms, multiple classrooms at each of those locations, and then obviously the aircraft at each of those locations as well. So this is more or less, once again, a picture of just the Arizona piece, but it is bigger across the other 3 campuses as well. Tất cả những cái gọi là chi nhánh, gọi là campus của của học viện hàng không thì đều có lớp học, đều có thợ sửa chữa và máy bay, nói chung đầy đủ để cho học sinh học và thực tập. Yes. Good. This just talks a little bit about the area that we're here in, once again, in Arizona specifically. It's just describing kind of give you a snapshot of the greater Phoenix area here and where our 2 airports are in relation to each other. Cái bản đồ này cho các quý vị thấy là cái học viện ở Arizona đây, và có 2 cái phi trường và cái thời tiết và nói chung là bản đồ về bay mình yes sir. All right, good. So this is a little bit different from how we're going to structure this program, but this is a pretty common method that most of our students go through. Obviously, we're going to include the flight instructor training as well and some experience building within that. But this is what the majority of our students tend to go through. And really what I wanted to kind of emphasize here is
kind of the screening bit and the English opportunities that we offer a lot of our customers as well. I think those two things are the main elements that might stand out in comparison to typical flight training. Ở đây là cái quy trình mà thời gian để cho những một học sinh học để từ là 0 giờ cho tới được cái bằng gọi là bằng phi công thương mại là khoảng trung bình khoảng chừng 12 tháng. Nhưng mà cái chương trình của mình là nó hơn nữa. Chương trình của mình là có học được bằng giáo viên bay, 3 bằng giáo viên bay, và có sự gọi là thực tập cho tới 1.000 giờ, 1.500 giờ. Yes. Good. So this just refers a little bit more to a little bit about how we run operations. So a part of our general operating manual specifies things like our uniform policy, right? As you can see, it'll identify specific limitations that we have, like we're an English only campus, which means on campus here, students and instructors can only speak English. We have conduct policies, right? We have expectations of how students should operate on campus, as well as how instructors should operate while they're with us. And so I think that kind of accountability speaks to how we continue to produce quality pilots that are disciplined and make their way through their training effectively. Cái nói chung là ở học viện hàng không hoặc Air Guard là nói chung là cái trách nhiệm và cái sự huấn luyện nó rất là chuẩn. Chẳng hạn như học sinh ở học viện thì đều phải nói tiếng Anh hết, thầy giáo đều phải dạy bằng tiếng Anh, và mỗi thầy giáo phải có trách nhiệm như thế nào và học sinh phải có trách nhiệm như thế nào đều được ghi rõ trong những cuốn sách và những cái gọi là rules của những cái quy trình để cho mọi người để biết và tuân thủ. Yes. Good. Along with that, we have a specific role here that is intended to assist students that are in need. So anytime we identify a struggling student, we have a process that ensures somebody kind of scoops them up and puts them on a plan of action that gets them back up to speed and moving along, right? So this is, for all intents and purposes, a way of mitigating, terminations of students or underperforming students. In a lot of cases, it can be a motivation issue, or it can be linked to something related to, how their training is being conducted, or sometimes it's just a personal issue. And anyway, the idea of this student performance advisor is their role is really to identify what the cause is in their delays in training and their struggles in training, and then to give them a path that gets them back on track to a successful outcome. So how many advisors are there in this, or what's the process for the student to approach the advisor? Right. So what happens is we have this is kind of like its own operations team. So when somebody from their normal team, like a training manager or something, would identify, oh, this student is struggling. For example, we have certain triggers. If they fail a stage check 3 times, that will trigger this event to occur, which means this advisor or somebody on that person's team will meet with the student and try to assess what's going on. They usually will meet with the training manager, the instructor, and the student to try to figure out what exactly is happening, and then put a plan together as to how to restructure their training to get them back on course. And so that's kind of the way that this works is there's usually trigger events, and it's usually the training managers that would kind of trigger this student to move over to that team, this performance advisor's team.
Ở học viện có một cái đội ngũ gọi là cố vấn. Những cố vấn này là để dành thời gian để giúp học sinh khi mà học, gọi là họ có thể học yếu hay là học chậm, họ sẽ cố vấn thêm và họ sẽ có ra một cái chương trình học thêm nữa và sẽ dạy những học sinh mà học chậm, học yếu này để có thời gian và có cơ hội để theo kịp cho cái lớp và các bạn trong lớp. Yes. Right. So their whole purpose is to put together these performance improvement plans, and that has sort of a dedicated sequence of missions that the student would complete and an expected result at the end of those missions. And if the student doesn't meet the standard at that point in time, at the completion of this performance improvement plan, then it would go to what's known as a review board, and this review board would be comprised of this student performance advisor, their instructor, their training manager, and usually the VP of flight operations, to kind of figure out what they should do and why this person is struggling on this performance improvement plan. And maybe we build another performance improvement plan, or maybe we need to modify things. But that's kind of the continuation of the process. Initially, they go on to a performance improvement plan, and then at the end, either they complete it successfully and move on, or they will have what's known as a review board. Nếu một khi học sinh đã được gặp cái đội cố vấn này và họ vẫn không theo kịp lớp, thì lúc đó đội cố vấn này sẽ đưa về một cái gặp một cái gọi là review board, là một cái đội ngũ mà để coi như vậy bây giờ phải tìm cách nào để cho học sinh này học và đạt được những cái bằng và những cái tiêu chuẩn để thành một phi công và để ra trường được. Yes. Good. And then a little bit about kind of the student life outside of campus. So we obviously provide accommodations for these students. The way that we do that is we have these apartments and we outfit them sort of as like dorms. And then these apartments have other amenities. As you see, there's plenty of other amenities like the swimming pool, and there's fitness centers and all kinds of things that they can do at their accommodations. Đây là những cái bức hình mà các bạn thấy và ở cái gọi là cái khu nội trú của học viên của học viện, thấy rất là đẹp. Việt Nam gọi là ký túc xá anh ạ. Đúng rồi, ký túc xá. Cảm ơn Đạt. Có bể bơi, có vườn nướng đúng không ạ? Đúng rồi. Có phòng chiếu phim, có chỗ tập gym, có chỗ miễn phí ăn sáng rồi. Sao lại có phòng massage ở đây nhỉ? Em nhầm không có. Ok, cảm ơn anh, xin mời anh ạ. Không, có hai cái spa. Spa là chỗ mà tiếng Anh nó gọi là spa, thì tiếng Việt mình nó giống như là chỗ làm móng tay, massage, nó đầy đủ. Thì nói chung là nó có đầy đủ tất cả cho học sinh. Và dĩ nhiên cái spa này thì nằm ở đó, thì nếu học sinh xài mình chắc chắn là cũng có khách ở ngoài vào, tại vì cái khu này mình thấy nó rất là đẹp. Thì mình nghĩ là nó nằm một cái khu mà sang của dân cư ở, và lúc đó học viện chắc họ thuê lại hay họ mua lại 1-2 tòa nhà ở khu đó để cho học sinh của học viện ở. Next. Good. And I think that's kind of the piece in and of itself. I can get you once again some more information, but certainly if anybody has any questions, I can absolutely answer any of the questions that you might have about our operations right now. Thank you, Eric. Các bạn, đây là tóm tắt về học viện hàng không Air Guard. Nếu tất cả mọi người bất cứ ai có một câu hỏi gì thì cứ giơ tay lên để Đạt và các bạn chuyển tiếp với Eric để Eric có thể trả lời được. Anh em nhà mình chúng ta sẽ có khoảng 1 phút ạ. Chúng ta sẽ có dành khoảng tối đa là 3 câu hỏi cho Eric trong buổi tối ngày hôm nay ạ, bởi vì là thời gian không cho phép.
Chúng ta có tối đa 3 câu hỏi. Còn trong quá trình mà chúng ta quan tâm sâu sau này, chúng ta sẽ còn rất nhiều những cái lần tương tác nữa. Anh chị em nào nhà mình có ai có câu hỏi? Có ai có câu hỏi không ạ? Anh chị em nào có câu hỏi thì một là mình có thể chủ động mình bật mic của mình lên ạ, hoặc là nhắn tin ạ. Anh nói với Eric giúp em là chờ khoảng 1 phút ạ. Nếu như nhà mình hiện tại mà chưa có câu hỏi, bởi vì là có thể là buổi tối ngày hôm nay thì vì cái thời lượng nó chưa cho phép, thì chúng ta cần cái thời gian để chúng ta tìm hiểu thêm về cái học viện cũng như là các chính sách của học viện, thì chúng ta sẽ dành câu hỏi vào cái buổi khác. Không biết là anh nhờ anh Tín hỏi anh Eric là anh Eric còn điều gì muốn chia sẻ với các thành viên của Việt Nam không ạ? Well, Eric, thank you very much for your presentation. We don't have any questions right now. Actually, there's one. They asked, is there a limit on age at the academy? Okay. Sorry. Can you hear me okay? Sorry, have Yeah, some no worries. question. Have some question. Nhờ anh Tín, Okay. em có thể đọc ở trong Yeah. cái mục chat ạ, có một em có thể tóm lược để cho anh chúng ta có thể tiết kiệm thời gian. Có một vài bạn học là cái số 1 là đi học thì 1 năm là được về phép mấy lần ạ. Đây là dành cho những cái bạn mà chắc là có người yêu ở Việt Nam ạ. Hay là học xong thì mới được về. Đây là câu hỏi đầu tiên ạ. Câu hỏi thứ hai là cái này mình trả lời luôn là thiệt ra là mình đã làm này hơn 5 năm rồi. Học thì học luôn, tại cái chương trình nó ngắn nên thì chỉ có 2 năm thôi, chứ không có nghỉ hè, không giờ học là học luôn. Chứ còn học còn giống như nghỉ hè nữa là nó rất là lâu. Dạ vâng ạ. Thế thì bạn nào đang có người yêu tại Việt Nam thì cứ chia tay trước đi trước khi đi học, và cảm ơn anh. Câu hỏi thứ hai là bay qua thăm thôi, bay qua thăm được. Vâng ạ. Câu hỏi thứ hai là chương trình tuyển học viên thì có giới hạn độ tuổi không ạ? Đây là câu hỏi thứ hai ạ. Is there a limit to age for student applicants? We do not have a specific age limit. Most of our international students are typically below the age of like 35, but we have domestic students that go all the way up to like 50 years old. So there's not a particular age restriction that we have. I would say it's going to be more based on what they're looking to do with their career and what that career looks like for them. Học viện thì không có hạn chế độ tuổi. Trung bình học sinh của quốc tế của học viện thì khoảng chừng dưới 35, nhưng mà ở người Mỹ có những người mà 40, 50 khi họ về hưu họ vẫn muốn học. Nói chung là quan trọng là học viên học xong cái bằng và muốn làm cái gì với cái bằng và cái kinh nghiệm đó, thì chứ còn tuổi thì không có chế độ. Ok, cảm ơn anh. Có một bạn hỏi là trình độ ngoại ngữ IELTS bao nhiêu, thì tôi có thể trả lời luôn là IELTS là tối thiểu là 5.5 ạ. Tôi trả lời luôn cho câu hỏi cũng như là cho các anh em Việt Nam như mình ạ. Chúng ta còn khoảng 2 phút nữa để đặt câu hỏi ạ, bởi vì là chúng ta cũng không thể trả lời hết được tất cả các cái quan tâm thắc mắc trong một cái buổi Zoom ngày hôm nay đâu ạ. Mục tiêu của ngày hôm nay là chúng ta làm quen và nghe những cái giới thiệu tổng quan về một cái đối tác của TST của chúng ta ở bên Mỹ ạ. Còn để làm rõ tất cả mọi thứ thì chúng ta sẽ gặp nhau vào những cái buổi khác nữa và những cái buổi Zoom khác nữa. Ok, chúng ta còn khoảng 2 phút ạ. Anh chị em nào nếu như mà sau 2 phút mà chúng ta không có câu hỏi thì xin phép được đại diện cho các anh chị em ở. Ok ạ. Em muốn hỏi thêm về quy trình đào tạo an toàn bay và quy trình đào tạo dạy học là của riêng Aerogat. Cái này thì cũng xin phép trả lời luôn với bạn Bắc là tất cả những cái thông tin chi tiết như thế này thì sẽ được một là các bạn có thể liên hệ trực tiếp với tôi. Các bạn gửi cho tôi email của các bạn thì tôi sẽ gửi toàn bộ tất cái thông tin liên quan đến cái này, và các bạn sẽ chủ động các bạn nghiên cứu thông qua email. Bởi vì rất là khó để trả lời tất cả những cái này trong một cái buổi Zoom thời lượng nó có hạn như buổi ngày hôm nay. Ok ạ. Nếu như anh chị em nào, tôi biết là còn những câu hỏi khác nữa, nhưng mà chắc là thôi cũng xin phép tất cả anh chị em nhà mình chúng ta tạm dừng đặt câu hỏi ở đây để xin phép được thay mặt các anh chị em ở Việt Nam gửi lời cảm ơn tới anh Eric
và nhờ anh Tín nói với anh Eric là các anh em Việt Nam rất là cảm ơn cái sự nhiệt tình của anh Eric đã dành thời gian cho buổi làm việc online của cộng đồng tại Việt Nam ngày hôm nay. Hy vọng là trong thời gian sớm nhất được gặp anh ở bên Mỹ, và cũng trong thời gian sớm nhất các anh em ở Việt Nam muốn được mời anh cũng như là ban lãnh đạo của học viện có thể đến thăm đất nước Việt Nam tươi đẹp của chúng ta, và ăn cái món bún chả mà Tổng thống Obama Mỹ đã ăn tại ngoài Hà Nội. Rất là mong được gặp anh Eric tại Việt Nam cũng như là tại Mỹ trong thời gian sớm nhất. Cảm ơn anh Eric rất nhiều. Eric, everyone would say thank you very much for your time and a great presentation, very informative. They would very much love to have you in Vietnam and invite you to the shop that Obama ate. Well, thank you very much. I appreciate everybody's time today. I had a pleasure going through this information, and I can certainly provide any other information that you have. I would be great to get out of the U.S. and go to Vietnam. I think that would be fantastic when things kind of open up a little bit more around here. And certainly, you guys are more than welcome to come out and visit our campus. I'm here in our Phoenix campuses, so certainly I can show you around facilities and kind of show you what the flight training is all about. Eric cảm ơn tất cả các bạn, và Eric cũng rất là mong sẽ tới gặp các bạn ở Việt Nam, và Eric cũng hy vọng các bạn có thể tới học viện để tham quan, và Eric sẽ đích thân hướng dẫn và chỉ cho các bạn khi bạn tới học viện hàng không. Well, thank you very much, Eric. We would love to bring you to Vietnam as soon as we have travel safety guidelines. I hope that will happen sometime next year, and we are very excited with your help, your persistence over the last 2 months to work with us and make this partnership. And I think it has a lot of potential, and we look forward to working closely with you for the next 5 years. Absolutely. I look forward to the same, sir. Thank you very much for this opportunity. Thank you, Eric. Bye-bye.